Để có thể xem trọn bộ hơn 1.000 tập Pokemon TV series, movies và các tập ngoại truyện, thì các bạn hãy truy cập trang web pokemonviet.com hoặc app Yume Anime trên CH Play nhé. Sinh, lão, bệnh tử. Đã bao giờ bạn thắc mắc về những điều diễn ra sau khi một sự sống lìa đời trong thế giới Pokemon? Chào mừng các bạn quay lại với Pokemon Việt Center. Trong chương trình khởi nguyên thần thoại hôm nay, chúng mình sẽ kể cho các bạn nghe về Pokemon được xem là hiện thân của sự sống ở thế giới bên kia. Pokemon này đồng thời là sự pha trộn hài hòa giữa nhiều nền văn hóa trên thế giới. Các bạn đã đoán ra nhân vật chính của ngày hôm nay chưa? Là Desmasu. Sẽ thú vị lắm đấy nhé. Các bạn đã sẵn sàng chưa? Nào, đi thôi. Lần đầu tiên được giới thiệu ở Gen 5, Desmasu được giới thiệu như một Pokemon hệ ma trong hình dạng cái bóng luôn mang theo mặt nạ vàng sầu thảm. Desmasu có một tiểu sử vô cùng đen tối. Những Desmasu này được sinh ra từ các vong linh con người bị chôn vùi trong các ngôi mộ cổ. Tuy nhiên, các vong linh đều còn lưu trữ những ký ức của bản thân, nên những Desmasu này đều có ký ức của tiền kiếp. Ở phần đuôi, Desmasu cầm theo một cái mặt nạ vàng, chính là khuôn mặt của chúng khi còn là con người. Đôi khi, Desmasu nhìn vào mặt nạ ấy và khóc rất lâu. Chúng mang theo những chiếc mặt nạ của bản thân, lang thang khắp các tàn tích vào ban đêm để tìm kiếm những người biết về khuôn mặt ở tiền kiếp. Sang thế hệ thứ 8, Galarian Desmasu này mang song hệ ma đất. Mặt nạ vàng đã biến mất, thay vào đó là phiến đá cổ để chiếm hữu lấy chúng. Phiến đá ấy đã bị một linh hồn khắc lên những dòng chữ nguyền rủa, dường như đã hấp thụ sức mạnh hắc ám của Desmasu. Điều này khiến đôi mắt đỏ tiếc nuối cuộc sống trần thế chuyển sang màu tím của sự hận thù. Về tổng thể, Desmasu được lấy ý tưởng từ hình tượng ba trong văn hóa Ai Cập cổ đại. Theo người Ai Cập xưa, khi một sinh vật kết thúc cuộc sống trần thế, linh hồn của họ sẽ hóa thành chim có đầu người, bay khỏi lăng mộ sang thế giới bên kia. Phần thân chim tương ứng với thân và đôi tay của Desmasu, còn đầu chính là chiếc mặt nạ của Pokemon này. Theo người Ai Cập cổ đại thì ba không chỉ đơn thuần là một bộ phận của con người, mà chính là con người đó, nhưng sẽ không giống với khái niệm vong linh trong văn hóa của người Hy Lạp, Do Thái hay Kitô giáo. Cũng có thể Desmasu được lấy ý tưởng từ Sát, là cái bóng tâm hồn người đã khuất trong văn hóa Ai Cập cổ. Theo những người Ai Cập cổ thì Sát mang dáng vóc của sự chết chóc, hoặc là người hầu của thần Anubis. Trong một số trường hợp, Sát được xem là tác động của con người đối với trái đất. Đôi khi con người, thường là các vị vua pharaoh, sẽ có một chiếc hộp bóng nơi chứa các sóc. Phần đầu của Desmasu có thể được lấy cảm hứng từ con mắt của thần Horus. Horus là vị thần cai quản bầu trời, mình người, đầu chim ưng, con trai của Osiris và Iris. Do đó, ông nhìn mọi thứ dưới đôi mắt tinh anh của loài chim ưng. Horus đại diện cho sức khỏe, sự sống và sự tái sinh. Mắt phải của ông màu trắng, đại diện cho mặt trời, và mắt trái của ông là màu đen, đại diện cho mặt trăng. Tương truyền, Set, chú của Horus, đã giết anh của mình là thần Osiris và lấy đi con mắt trái của Horus. Mẹ của Horus là nữ thần Iris, đã gom các mảnh cơ thể của chồng lại. Thần Thor, thần mặt trăng, đã giúp Horus chữa lành con mắt trái. Sau đó, thần Horus đã hiến dâng con mắt trái cho người cha quá cố với hy vọng ông được sống lại. Do đó, con mắt của Horus được sử dụng như một biểu tượng cho sự tái sinh, phục hồi và bảo hộ. Chiếc mặt nạ của Desmasu có khả năng là mặt nạ chết. Mặt nạ chết thường được làm từ sáp hoặc thạch cao, mô phỏng lại gương mặt người đã mất, nhằm tạo hình mẫu để các nhà điêu khắc tạo nên các bức tượng cho những người đã khuất, suốt từ thời Trung Cổ cho đến tận thế kỷ 19. Hoặc ở các nền văn hóa khác, mặt nạ chết chính là mặt nạ tang lễ, được đặt lên mặt người quá cố khi diễn ra các nghi lễ an táng và thường được chôn cùng họ. Nổi tiếng nhất chính là mặt nạ của pharaoh Tutankhamun của người Ai Cập cổ đại. Trở lại vùng Gala, chiếc mặt nạ của Desmasu được thay thế bởi viên đá như một phần nào đó của một phiến đá lớn hơn. Sau khi tiến hóa thành Despan, chúng ta có thể nhận định phiến đá này lấy cảm hứng từ Inva. Những tảng đá lớn được người Viking khắc, dùng để tưởng nhớ cuộc đời của những người và sự kiện đáng chú ý, như cuộc thám hiểm của người Viking Thụy Điển đến biển Caspi.
Quan sát các họa tiết trên phiến đá của Despan, bạn có thể nhận ra hình tượng Apep, một ác thần cổ xưa đại diện cho cái ác và bóng tối, sự hỗn loạn và hủy diệt. Là kẻ thù không đội trời chung với thần mặt trời Ra, Apep mang hình dáng một con rắn khổng lồ vô cùng hung dữ. Hắn ở sâu dưới đáy địa ngục, thường tấn công thần Ra và đoàn tỳ tùng, hòng ngăn cho vị thần không thể đem mặt trời lên trần gian. Việc Desumasu mang theo viên đá có thể dựa trên đá ranh giới trong văn hóa dân gian Na Uy, rằng đây là sự trừng phạt dành cho những kẻ tham lam, lúc còn sống hay có ý đồ dịch chuyển những viên đá, đánh dấu ranh giới nhà mình và nhà hàng xóm. Nên khi sang thế giới bên kia, họ bị phạt đẩy đá ranh giới trở lại vị trí cũ, dù điều này là bất khả thi. Câu chuyện này tương tự về hình phạt cho vị vua Sisyphus trong văn hóa Hy Lạp. Ông ta cho rằng mình thông minh hơn các vị thần nên 2 lần lừa dối họ. Đến cuối cùng, Zeus hứa nếu Sisyphus lăn được viên đá khổng lồ ở địa ngục lên được con dốc, thần sẽ tha thứ cho mọi tội lỗi của hắn. Và bạn biết gì không? Khi Sisyphus lăn viên đá gần đến đỉnh, viên đá ấy lại tự trượt xuống khi ông ta lại vất vả đẩy lên. Hết lần này đến lần khác. Đó là sự trừng phạt dành cho những kẻ khôn lõi nhưng cứ nghĩ mình là thông minh. Ngoài ra, để tiến hóa, Galarian Desumasu cần đáp ứng một yêu cầu độc nhất vô nhị. Đó là phải đi dưới cây cầu đá ở Sandstorm Peak, vùng Gala, khi đã chịu ít nhất 49 sát thương mà không bị ngất. Vì sao lại là 49? Những điều này ám chỉ một cách rất tinh tế khái niệm tử thư trong Phật giáo. Một sinh vật khi mất đi sự sống, chưa thể đi xa phần hồn hay lẫn quẩn gần thân xác. Điều này được Phật giáo lý giải như sau. Lúc còn sống, nếu sinh mạng có cực thiện hoặc cực ác, khi lìa đời sẽ lập tức tọa lạc vào cảnh tốt hay cảnh xấu. Nhưng ở đời, con người ta vốn không được như vậy. Họ thường nửa thiện, nửa ác. Cho nên cần phải trải qua 7 lần xét xử, mỗi lần kéo dài 7 ngày để xem phước nghiệp hay tội nghiệp nặng hơn mà tái sinh. Trong khoảng thời gian 49 ngày này, người ta thường tổ chức các lễ cúng ý nếu phần hồn người đã khuất còn ở quanh đó, có thể xác thực bằng cách ngửi đồ cúng. Phật giáo đi đến đâu sẽ tiếp xúc và pha thêm văn hóa địa phương để văn hóa đó dồi dào. Nếu Phật giáo đã quan trọng ở việc cầu nguyện cho người đã mất, khi du nhập vào nước ta, người Việt tụng kinh mà không có cái gì để thể hiện cảm giác không có cái lễ. Cho nên người Việt sáng tạo ra buổi cúng 49 ngày, tụng một hồi kinh, mong muốn khai thị người mất nếu tiềm thức họ còn bám víu tiền của, hạnh phúc, hận thù trần gian. Nếu chưa chấp nhận sự ra đi của họ, nhờ buổi cúng này mà họ mở cái tâm của mình ra để họ đi. Qua đó ta thấy 49 sát thương mà Galarian Desumasu phải chịu tượng trưng cho 49 ngày chờ xét tội. Hành động cúng cầu tương tự việc các bạn từ bi hỷ xả, dùng vật phẩm hồi lại thể lực cho Galarian Desumasu. Chứ nếu mà để Pokemon này ngất cũng sẽ không tiến hóa được. Đã phải chịu ít nhất 49 sát thương rồi, cớ tại sao phải thêm điều kiện dưới chân cầu đá? Theo văn hóa phương Đông, sau khi rời nhân gian, người ta phải đi qua 7 ải vào 6 nẻo luân hồi. Trong đó, ải thứ 7 là cầu Nại Hà, một cây cầu đá với 3 tầng. Tầng trên màu đỏ dành cho người sống hay làm việc thiện. Tầng giữa màu vàng đen dành cho người thiện nhưng vẫn làm cả điều ác. Tầng thứ 3 dành cho những người hành ác với chỉ một màu u tối. Qua hết cầu Nại Hà là đến cõi lục đạo luân hồi. Có thể thấy, trong thế giới Pokemon, cầu đá là hình ảnh ẩn dụ cho cầu Nại Hà. Nên Galarian Desumasu cần đi dưới cây cầu này mới có thể tiến hóa như giải thoát, chuyển sinh nó trở nên tốt hơn. Ê, đi đâu mà vội mà vàng, có công bình luận, có nghe được gọi tên. Chào mừng các bạn đến với chuyên mục Giao lưu cùng Pokemon Việt vào cuối mỗi video, nơi những bình luận ấn tượng nhất tuần qua sẽ được bọn mình trả lời. Đầu tiên thì Pokemon Việt xin được thông báo tin vui cho tất cả các bạn là kênh YouTube của nhóm đã đạt 10.000 subscribe, một cột mốc rất đáng nhớ của cả nhóm. Bọn mình sẽ cố gắng trong tương lai có thể ra những video hay hơn nữa. Và thứ hai là để phát triển kênh YouTube hơn nữa, bọn mình rất cần những bạn có khả năng viết lách hoặc dựng video. Bạn nào có khả năng thì liên hệ bọn mình nhé. Bạn Quang Vũ muốn biết thông tin Việt hóa của nhóm về những tuyệt kỹ Z chưa được xuất hiện trên anime. Tuyệt kỹ Z hệ độc là độc axit tuyệt diệt, hệ tâm linh là phá hoại tinh thần, hệ tiên là ngôi sao ca ái xung kích. Tuyệt kỹ Z độc quyền của Mew là siêu tân tinh đại bộc phát, của Raichu là lướt sấm, của Masato là thất tinh đoạt hồn, và của Ultra Necrozma là thiên tiêu diệt vong quang.
Đây là những tuyệt kỹ Z chưa được xuất hiện trên anime và tất cả đều là bản dịch của Pokemon Việt, không phải tên Việt hóa chính thức nhé. Bạn Thanh Điền Nguyễn có hỏi: chú có thể làm một video về Rattata được không ạ? Rattata là một Pokemon chuột cống, hết. Nếu mà hỏi anh thì anh làm một video dài thật dài, còn mà hỏi chú chỉ có nhiêu đó thôi nha em. Cuối cùng là video vùng Hoenn mà các bạn đang hóng. Nếu không có gì trục trặc thì tuần sau sẽ lên video về Hoenn nhé. Nhưng để suôn sẻ thì các bạn nhớ like và subscribe để video có thể lên theo đúng kế hoạch. Nếu các bạn có bất kỳ thắc mắc nào thì comment bên dưới, bọn mình sẽ giải đáp ở video kế tiếp. Giờ thì xin chào và hẹn gặp lại.